Hello anh em nha. Hôm nay là 20 tháng 9. Hôm nay em có chọn ra ít con cuối lô. Lô này nữa là lô này thêm một lô nữa là hết hàng anh em. Cũng cảm ơn anh em thời gian vừa qua đã ủng hộ em. Em chân thành cảm ơn anh em rất là nhiều. Hôm nay em lên cái lô 10 con. Trong đó có dòng xưa, dòng xả, dòng đồng zin, dòng xả, dòng la mã chủ đề, la mã thường, la mã âm, dòng niêu chưa qua lửa. Nói chung là đủ loại anh em ha. Anh em đợi em tí để em lên cái cây này luôn. Cây này em giữ lại để sưu tầm mà thôi, mình buôn bán mà. Em đăng nếu mà có khách mua thì mua, không mua thì em để em chơi cũng được. Ok. Rồi cho mà anh em điếu thuốc ha. Mình vô bữa nay gần clip cuối rồi em tâm sự anh em tí. Có vi phạm bản quyền không ta? Cắt được. Bảo bối của em. Rồi em lên quên đó, giao dịch bên em vẫn là y như cũ nha anh em. Cọc 50k đi hàng, cọc 50k là cộng ship, kèm theo là một dĩ đá và bắt ha. Đây, chuyển khoản đủ thì em bao ship, và em nhín ra một chút, gọi là một chút ít tiền lời để mà em mua một cái hộp đựng Zippo về cho anh em. Khi nào mà anh em chuyển khoản đủ thì em sẽ tặng một hộp. Em về nhiều lắm anh em ơi. Đây, đơn của anh em đi chuẩn bị em gói em đi luôn. Đây, hộp Zippo đi mua 100 cái. Em về 100 cái để tặng cho anh em khi mà anh em chuyển khoản đủ ha. Đây, đơn anh em hôm qua đây. Em làm 2 bộ bộn nha anh em. Chuyển đủ thì em bao ship, tặng đá, tặng hộp. Nói chung là cái kiểu luôn. Thay vì em cũng không tặng hộp cũng được nữa, nhưng mà em sẽ nhín cái một chút, gọi đó là một cái tâm để mà tặng anh em, về anh em có để mà anh em trưng bày đồ này kia, nó thì nó sẽ ok hơn. Rồi cho em mở màn cây đầu tiên nha. Cây đầu tiên là một cây đây, vệ sinh lại sơ sơ, gấp quá rồi. Rồi cây đầu tiên có bao nhiêu khuyết điểm là em phe hết nha anh em, để tránh tình trạng mà anh em về anh em nhận hàng không đúng mô tả nữa. Cái tiên là cái tay em hơi dơ nha nè. Cái đầu tiên là một cây chrome bóng chủ đề zin hãng ha, chủ đề zin hãng nè. Có bị xước lông mèo do vận chuyển ha. Ở đây thì rất là đẹp, lề lớn nghiêm chỉnh nè. Ở đây thì cũng có xước lông mèo nữa, nhưng mà ở chỗ này thì nó bị dính keo thôi. Do tay em làm chưa rửa, em quên rửa nên là hơi bẩn tí, anh em thông cảm nha. Rồi đây có bị xước lông mèo là chuyện bình thường anh em. Đây có bị cắn nhẹ ha, đây có bị cắn nhẹ nè. Đây thì giờ bị dăm kim tâm, nhưng mà được cái là cái đít nó đẹp lắm, đít như con gái 18 vậy đó. Đó anh em thấy không, rất là đẹp.
Theo em cảm nhận là âm thanh của cây này thì nó có một độ vang nhẹ nhất định, một độ vang nhẹ ấm, không to nhưng mà ấm trầm. Bánh xe bén nguyên zin 99 2000, vậy là lệch 1 năm cho phép của hãng ha. Gục 99 vỏ 2000. Giao lưu với anh em cây số 1. Gì cây viết được đâu ta. Giao lưu với anh em cây số 1 là bao nhiêu đây? Cây này cắn 2 điểm. Cắn 2 điểm thì còn 530k. Cây số 1 530k. Tiếp theo lên cây số 2 là một cây mạ bạc chủ đề tượng nữ thần tự do. Hôm qua em cũng có bán cây tượng nữ thần tự do, nhưng mà cái này thì nó thêm vô là một bản đồ nước Mỹ nha anh em. Cái này là bản đồ nước Mỹ nha. Ở đây có chữ Zippo in nổi nha. In nổi nha, vừa khắc mòn mà vừa in nổi luôn nha. Đó. Mạ bạc nha anh em. Đó cái dòng đó với mà cái dòng tại giờ quá ta. Đối với cái dòng tượng nữ thần tự do này thì không bao giờ mà có giá dưới 600.000 đâu. Một chủ đề rất là đẹp. Chủ đề cũng là chủ đề hot đó anh em. Cây thì âm thanh bình thường nha anh em. 2009. Ủa hình như là cái này nó bị sai sai nè. Cái này đem qua đây nè. Cái này là vỏ gục trùng nè. Vỏ gục trùng 2000 này là đúng nè. Đó. Cái này là nó bị gít nha anh em. Nó bị gít tí em xịt G7 vô. Chứ không có vấn đề gì hết. Khi nào mà cái dép nào mà có vấn đề gì em sẽ báo. Nữ thần tự do. Đó, đây là gục 99 nãy mới phe rồi. Đó, đây thì nó đẹp. Đây có bị cắn nè ha. Cắn. Đây thì có bị cắn nữa. Bị cắn. Giao lưu với anh em cây số 2. Dán đây đi. Cây số 2 là $600k. Số 2 600. Số 2 600. Thôi dán ở trong này nè, không thấy. Dán ngoài đi. Tiếp theo là cây số 3. Cây số 3 là một cây chủ đề sơn. Phủ sơn ha anh em, phủ sơn. Cây này thì tình trạng là mới, chưa qua sử dụng. Mới đẹp. Sản xuất 2020 nè. Tình trạng là mới. Vỏ gục trùng 2020. Tình trạng là new. New. Cây số 3. New nha anh em.
Niêu mà em bán giá qua sử dụng đi, bán rẻ bay mau. 400, niêu mà bán có 400. Trời ơi rẻ dữ người ta. Nói thiệt chứ cái này em lời đây coi, ly cà phê là 13.000, lời ly cà phê với thêm 2 xị tiền xăng nữa đó, lại 20 mấy ngàn. Tiếp theo là cây số 4. Cây số 4 nó có bị cắn ở đây, để nó có bị chạy vô doan chuyển nè đó. Còn ngoài ra nó như mới luôn, ngoài như mới luôn, không cắn móp gì, nó bị cái tội là chỗ này thôi với chỗ này thôi. Được cái đổi là cái âm nó rất là hay. Đây. Chín sáu, vỏ cục trùng 96. Đổi được âm rất là hay. Anh em về anh em mua em bà lem full nắp nó dán vô thứ nào mà chịu nổi. À quên nữa, cái cây này trong lúc mà vệ sinh ruột ra, vệ sinh ruột, mấy thằng Nhật nó bỏ cái đồng tiền này vô cái ruột, vô tuốt cái đít này nè anh em. Ở gà thấy đồng tiền thôi, mua cái này thì tặng ở đây luôn đó. Về dán vô cũng được, dán vô cũng đẹp lắm anh em ạ. Đây dán vô gì, hay là dán gì đó, nhìn đẹp. Bánh bén âm hay đẹp. Cây này về mồi thuốc im. Cây số 4 530k, cây số 4. Chụp màn hình gửi của em nha anh em. Đẹp nha anh em. Chung là cây này nó đẹp hết, toàn hoàn hảo luôn á. Nó như mới luôn á chứ không khác gì mới luôn. Nó bị cái điểm chày đây với cắn này thôi, do vận chuyển á. Tiếp theo lên cây số 5 nha. Cây số 5 nó cũng có bị cắn ở đây, với lại nó bị chày xước tơ lông mèo. Nó hàng qua sử dụng mà. Nó anh em thấy không? Nó bị xước tơ cắn dầm ha. Sản xuất năm 94. Giờ này cắn nữa. Được cái là có âm chuông. Bánh bén. Vỏ gục trùng 94, nguyên zin chưa qua sửa chữa. Ồ, cái này vô quán về bắt cái thứ nào chịu nổi. Anh em nào mà cô gái cầm cái bô này ra, bật một cái gái phái luôn. Số 5 530, mã số 5 530 nha. Chụp màn hình gửi của em nha anh em. Tiếp theo lên mẫu số 6. Mẫu số 6 là một cây chrome, đây nó bị soi ra đồng nè, nó bị xước nè, rồi phải xước mà. Ở mặt sau thì cũng khá là đẹp, mặt này nó có bị xước thôi. Chui đá, bánh xe chui đá nha, chui đá nha anh em. Bán anh em cây này rẻ về mỗi số khúc nè, bao đẹp, bao rẻ luôn, bao cạnh tranh luôn. Cây này lâu lâu bán cây
lỗ mà chơi. Cái này anh em không chốt anh em hối hận á. 450 đẹp, chỉ có phải chạy nhẹ đây thôi. Nó nhẹ là còn ngoài ra ok. Anh em mua về bán lại cũng được đó anh em. Cái này ruột mày đoạn hả? 89, 90, 91, 92, ruột mời đoạn 88, 93, chuẩn ha. Chuẩn ha anh em, quá chuẩn luôn. Chút xíu anh vô đá sau nha anh em. Cái này cho anh em về bán lại là im, kiếm tiền cà phê. Cây số 6 450k, chị Phan Đủ bao ship tặng hộp tặng đá, nó quá hời luôn. Tiếp theo lên cây số 7 là một cây mạ bạc chủ đề Zippo zin hãng. Ở đây nó có bị găm nhẹ nè, ở đây thì đẹp nè, ở đây cũng đẹp luôn. Mặt này cũng đẹp luôn, mặt trên cũng đẹp luôn, mặt dưới mặt đít, trời ơi, đít như đít con gái 18 luôn anh em à. 94, 95, 96. Bánh bén, vỏ gục trùng 96, gục đẹp, vỏ đẹp. Cái này âm tạm được, tổng thể mạ bạc, tổng thể đẹp, không cắn mớp, chủ đề Zippo. Chủ đề Zippo. Rồi em ghim giá cho cái này luôn nha. Cây số 7 550k. Số 7. Tiếp theo lên cây số 8. Cây số 8 là một cây đồng Zippo xưa, xả mạ, gọi là bà rách xả đó anh em. Bà rách xả. Đây 3 chấm, ở đây 3 chấm. Là 1 2 3 này anh em. Đây 3 chấm ha. Ở dưới mặt đáy thì có bị dầm do lâu năm quá. 251 7191. 251 7191. 251 7191. Cây này thì 251 7191 là trong cái thời điểm là 50 tới 57. 50 tới 57 là đây là cái này là nguyên zin nha anh em, cái này nó bị chạy thôi nha chứ không phải là thay bánh xe nha anh em. Nguyên zin. Do mấy Nhật nó dọc á, dọc nó nại ra chứ không phải là thay nha anh em. Em bao nha, em lấy cái uy tín của em ra để mà em bao cái này, không phải thay nha anh em. Mấy Nhật á, nó dọc á, nó phá lử ra đó, lử ra gù à. Lử ra lá lúa. Ruột đẹp. 251 7191. Bánh xe xỏ chỉ nè, xả nha anh em. Cây này thì nhìn ở bên ngoài thì nó cũng rất là ok. Năm nay nó cũng tầm khoảng
Tính ra tuổi thì tầm khoảng 70 mấy tuổi rồi đây em, cây diếp này nè. Lớn tuổi hơn ông nội em nữa. Ông nội em có 70 mà cây diếp đã 70 mấy tuổi rồi. Rồi em ghim giá luôn. Cái này em bán anh em 8,5 triệu nha. Một cây diếp năm từ 50 tới 57, 50 57. Dây này 8,5 triệu nha anh em. 8,5 triệu. Cây này mình đa cao tiền lắm. $850.000 anh em ơi. 850 bán 8,5 triệu, em đi lên núi mở luôn á. 850 nha anh em. 850. Cái này 850. Mã số 8. Xưa. Tipo xưa. Tiếp theo lên câu số 9. Số 9 là một cây đồng xả. Lộn, cây đồng zin, đồng zin. Cái này cây đồng zin nha. Vỏ dày, ruột vàng. Đồng zin nha anh em. Đây, không to ra. Đây 94 ha. Đây 94. Trùng nè. Đồng zin nha anh em. Em nói lộn thôi chứ đồng zin đó. Hàng có sao em nói vậy, không có nói dốc có láo đâu. Đồng zin, chủ đề zin. Cái này tí em đánh cho nó ra cho đẹp ra. Chủ đề Australia, biểu tượng của Australia. Đây nó bị lên nước nè chứ không gì đâu. Đây có bị cắn nè, cắn ở bên đây, cắn đây. Đồng zin nha anh em. Cây số 9. $890k. Ở bên đây còn rất đẹp, chỉ có một cái tội ở dưới đáy này thôi, dưới đáy nó bị cắn rồi ha. Nhưng ở trên thì rất là đẹp, xài nó lên nước thì ok luôn. Đồng zin thì giá đâu có dưới 1 triệu. Tại em nhập rẻ thì em bán rẻ cho anh em. Cái này là chủ đề Manbro, chủ đề em xây nha chứ không phải hãng xây nha. Em xây Manbro, sản xuất năm 2000, tổng thể đẹp. Đây có bị cắn, đều dính lên lớp ít một lớp cà rơm. Đây bị cắn nè anh em, đây bị cắn nè. Còn ngoài ra ok ha. Chủ đề Marlboro nha anh em. Marlboro em xây nha. Âm mô này rất là hay. Bánh bén, cuộc 99, vỏ 2000, lệch 1 năm cho phép của hãng. Cây này em ghim giá luôn. Cây số 10. $680k là làm sao? Cây Jeep thôi, cây Jeep là 530, emblem này em mua 150 là 680. Nó Jeep 530, emblem 150. Emblem là 150.000 nha anh em.
cộng lên là 680. Đó, đây cũng là một con bò luôn, mà bò địch số thôi, bò địch số, tổng thể đẹp, không cắn móp, sản xuất 2013. Cây này âm cũng hay đó nè. Vỏ cục trùng 2013, ruột đẹp, vỏ cứng cáp, âm hay, âm gọi là âm chuông chứ không phải là âm hay nữa, âm chuông. Rồi cây díp đề số thì 400, em lem 150 là 550. Cây này giá trị 550. 11 550. Cái díp thì 400 nha anh em. Díp và đách xả thường thường là 400 ngàn. Thì đi xây thêm cái mà lem thì cộng 150 vô thì 550 ngàn. Nó thay vì bò thiệt anh em mua tới mấy triệu lần, mình không có tiền thì mình chơi bò giả đi. Đó, bò đi xây cũng giống như bò thiệt thôi, mà em đi xây thì nó không có giá trị, hãng đi xây nó không có giá trị. Cái nào xin hãng thì cái đó có giá trị, còn mình đi xây thì không có giá trị. Đó, nó có giá trị về đẹp đẽ, sắc đẹp thôi, tinh thần thôi. Đó, đẹp á. Rồi 11 550k ha. Tiếp theo mình cây 12. 12 này, cây này em mua em giữ lại để em sưu tầm nè. Mà thôi, đăng lên luôn. Ai mua thì mua, không mua thì em để em chơi cũng được. Cây này 2 triệu nha anh em. Cây này 2 triệu nha. Cây này là một cây díp khá là độc. Nói gì Việt Nam thì kiếm cây thứ hai không phải là khó, mà là kiếm ít có thấy lắm anh em, ít có thấy lắm. Tuy nó không có limiti nhưng mà nó là rất là hiếm anh em. Đây ở trên đây nè, ở đây là một cái nhà máy nè, nhà máy sản xuất Zippo của nó, một cái trụ sở của nó. Đây là cái cửa đi vô nè anh em thấy không? Đây cái cửa vô đây là có chữ Zippo nè, không gần cả. Đó, đây chữ đây Zippo, nguyên cái nhà máy đó đây. Ở dưới sẽ có một cái nhà máy nữa, cũng là nhà máy Zippo luôn. Đó, chủ đề khá là độc, khá là đẹp. Cây díp thì là new nha anh em, díp new nha, new full box nha, đồng zin nha anh em, đồng zin new full box 98, vỏ gục trùng 98. Cái này đồng zin nha. Nói 2 triệu thì nó hơi bị hớp đủ. Nó 2 triệu nó hơi bị hớp, chứ bây giờ anh em mua một cây díp đồng zin La Mã thôi, nó cũng không chủ đề nha, nó cũng tầm 1 triệu 3, 1 triệu 4 rồi, đúng không? Mà có chủ đề khắc ăn mòn đơn giản thôi, nó cũng tầm khoảng 1 triệu 6, 1 triệu 7 rồi. Còn cái này mắc hơn 300 ngàn là nó có chủ đề hiếm. Nó là new full box, chủ đề hiếm. Tính ra giá 2 triệu nó cũng còn rất là rẻ anh em, chứ không có mắc đâu. Em so về cái giá trị của nó, độc nhất vô nhị nha anh em. Kiếm cái thứ hai thì hơi căng á, chứ không phải là em đã tìm hiểu rồi. Cái này em kiếm dữ lắm, mà kiếm trên Google rồi kiếm trên hỏi mấy anh em Zippo rồi không có ai mà có vậy đó. Vô tình em lụm được cái này thì nó rất là ok. Anh em nào mà có nhã hứng thì em chơi lại giá 2 triệu. Nó như full box. Cây này là cây 12 nha anh em. Cây 12 đi. Đó. Rồi em xin kết thúc clip nha. Anh em thấy hay cho em xin một lượt đăng ký kênh nha anh em. Anh em cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em nhiều sức khỏe, xem clip vui vẻ nha. Bye bye anh em.